Xin chào cô chú cùng anh chị em. Hôm nay Việt Nguyễn làm một cái món bánh từ khoai lang nè, sầu riêng và nước cốt dừa. Cô chú anh chị em mình nhìn thấy có hấp dẫn không nè? Cực kỳ thơm luôn và béo ngậy. Nếu cô chú cùng anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây khoai lang 200g mà Việt Nguyễn cũng đã hấp trước rồi. Vì không có muốn làm mất thời gian của cô chú anh chị em mình khi xem video, cho nên là Việt Nguyễn hấp trước cho nó tiện hơn. Lẫn cả cái phần sầu riêng thì Việt Nguyễn cũng tách ra trước luôn. Anh chị em mình thấy Việt Nguyễn tách cái trái sầu riêng ra trước có hợp lý không? Chứ mà đu theo cái bà sầu riêng này, trời bỏ gai không vậy mà đu theo mà tách được cái múi ra hết ngày hết giờ luôn. Sẵn đây khoe luôn anh chị em mình xem nè. Hôm đi dọc đường, tình cờ thấy cái bà cà này, bả nằm ở đầu hẻm, bả trút ép luôn à. Cái Việt Nguyễn mới nhổ bả đem về, bỏ một chậu trồng. Mới có 1 tháng mấy thôi, mà bả ra trái quá trời luôn. Anh chị em mình mà thích mấy cái bà cà này, bữa nào bả chín rồi, đăng ký đi, rồi Việt Nguyễn hái chắc nấu cũng được nồi canh, gửi ship luôn cho. Mấy chậu bông hồng nè, Việt Nguyễn trồng từ nhánh, nay bông quá trời luôn. Trở lại với lại cái vấn đề chính là làm bánh, để không thôi anh chị em mình nói Việt Nguyễn cứ tào lao đi nói cái gì đâu không hiểu gì hết. Bây giờ là cái phần sầu riêng mình sẽ tách ra, mình lấy cái phần cơm là 200g nha các bạn. Nếu như gia đình mình không có dùng được sầu riêng á, thì mình sẽ dùng vani nè, thêm 2 cái trứng nữa để thế vào cái phần sầu riêng này nha các bạn. Mình dùng khoảng 200g đổ lại thôi, mình đừng có làm nhiều quá. Mình dùng nhiều sầu riêng quá, lát nữa cái mùi sầu riêng không thì cái bánh của mình nó cũng không có ngon. Số lượng 200g là vừa đủ. Tiếp theo, bây giờ Việt Nguyễn cũng sẽ cho phần khoai lang vào chung luôn nè. Nếu như anh chị em mình không có cho vào cối xay á, thì mình sẽ lấy một cái nĩa, mình dầm xuống là cái phần khoai nó sẽ bể ra. Còn ở đây, Việt Nguyễn tiếp tục cho đường vào nè, rồi nước cốt dừa luôn. Thì mình sẽ cho vào cối xay sinh tố. Việt Nguyễn sử dụng là 350ml nước cốt dừa. Nếu anh chị em mình không dùng nước cốt dừa thì mình dùng sữa tươi cũng được ha. Còn ở đây Việt Nguyễn muốn tăng cái độ béo cho nên là mình dùng nước cốt dừa nó sẽ ngon hơn. Bây giờ mình sẽ cho tất cả cái hỗn hợp khoai lang và sầu riêng, mình cho vào cối mình xay, thì như vậy nó sẽ nhanh hơn. Nó rất là nhanh mịn luôn, anh chị mình xay khoảng 1 phút thôi là cái phần sầu riêng và khoai nó sẽ mịn. Sau 1 phút thì nó cũng đã mịn rồi. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho nó vào một cái nồi. Tiếp theo, bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho vào đây 7g men. Các bạn ra tiệm bánh đó, hỏi người ta mình mua cái men làm bánh thì người ta sẽ bán cho mình cái phần men này nha. Bây giờ mình sẽ múc là 7g. 1 muỗng cà phê vung lên như thế này, tương đương khoảng 5g. Nó tràn ra một chút nữa là 7g. Bây giờ mình sẽ khuấy cái phần men này cho nó đều vào trong cái phần khoai nè và nước cốt dừa, để lát nữa cái bánh của mình nó nhanh nổi hơn. Tiếp theo, bây giờ mình sẽ cho vào đây 150g bột mì đa dụng, hoặc là anh chị em mình dùng số 8 hoặc số 11 đều được. Tiếp đến là 50g bột gạo, mình cũng sẽ cho vào luôn. Bây giờ anh chị em mình sẽ khuấy cho cái hỗn hợp này nó đều vào với nhau hết. Mình khuấy kỹ một chút để cái phần bột của mình cho nó thật là mịn, để tránh bị ốc trâu. Nếu mà mình khuấy không có kỹ á, lát cái phần bột của mình nó bị ốc trâu, thì ốc trâu là một cái hiện tượng, cái bọt khí nó bao bọc bên ngoài, cái bột sống nó vẫn còn bên trong. Ở đây là Việt Nguyễn khuấy được 5 phút rồi nè, anh chị em mình thấy nó cũng đã mịn rồi. Tiếp đến bây giờ mình sẽ cho 1/3 muỗng cà phê muối, cho một tí xíu muối vào để cái bánh của mình nó được đậm đà hơn. Khi anh chị em mình khuấy cái phần bột á, mình dở lên, thấy cái bột nó chảy xuống từ từ như thế này là bột đã đạt rồi. Mình đừng có làm lỏng quá nha, lỏng quá lát cái bánh của mình nó nhão quá, nó không ngon.
Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại, mình cho cái phần bột nó nghỉ khoảng 25 phút. Sau 25 phút, anh chị em mình thấy á, cái phần bột này nó nổi lên gần như là gấp đôi. Hôm nay trời mát cho nên là Việt Nguyễn để 25 phút. Nếu mà trời nắng á, thì mình để khoảng 20 phút thôi. Còn anh chị em mình ở xứ lạnh, nước ngoài mà xứ lạnh á, thì mình để khoảng 30 phút thì cái phần bột nó sẽ nổi lên. Khi mà bột nó nổi lên cao á, thì cái bánh mình làm nó mới ngon. Mình cho thêm vào đây 20ml dầu ăn. Dầu ăn mình cho vào cái phần bột này. Tác dụng là khi mình nướng lên, cái phần bánh của mình nó mượt mà, nó không có bị khô. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị khuôn, rồi mình sẽ đi nướng cái phần bánh này. Mình nướng bằng cái khuôn bánh khọt á, thì cái bánh của mình nó sẽ đẹp hơn. Việt Nguyễn quét một tí xíu dầu nè, ít dầu thôi, để lát cái bánh của mình nó dễ tróc lên. Sau đó mình sẽ lấy một cái muỗng canh, mình múc một muỗng, mình cho vào cái phần khuôn. Anh chị em mình múc một muỗng bột thôi, mình đừng có múc nhiều quá, vì lát nữa cái bánh nó còn nổi lên á, nó dễ bị tràn ra bên ngoài. Lửa mà để nướng cái phần bánh này, mình sẽ để dưới trung bình nha các bạn. Mình đừng có để lửa cao. Lửa cao thì cái phần bánh của mình nó sẽ dễ bị cháy cái phần ở bên dưới. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình sẽ nướng khoảng 5 phút. Khi mình nướng được 3 phút rồi, vì ở cái chính giữa khuôn lúc nào bánh nó cũng sẽ nhanh vàng hơn, anh chị em mình sẽ dời cái khuôn nè, để cái bánh ở bên ngoài mình sẽ đặt ngay lửa. Lát nữa cái bánh của mình nó sẽ vàng đồng đều hết luôn cả cái khuôn. Bánh nướng được 5 phút rồi, bây giờ Việt Nguyễn sẽ mở nắp ra. Anh chị em mình thấy những chiếc bánh vàng luôn, đẹp ghê chưa? Vì cái khuôn chính giữa Việt Nguyễn có nói đó, lúc nào nó cũng vàng trước hết, cho nên là mình sẽ lấy cái phần bánh này ra trước nha. Còn cái xung quanh á, thì nó lâu vàng hơn. Mình sẽ dỡ bánh lên nè, độ vàng cũng vừa phải thôi. Để lâu quá là lát cái bánh của mình nó khét luôn á, ăn vô đắng ngắt luôn. Dỡ nó lên. Tiếp tục nữa, mình cũng sẽ cho một muỗng bột thêm nữa. Anh chị em mình sẽ nướng hai mặt cái bánh của mình nó tròn thì nó sẽ đẹp hơn. Nếu như anh chị em mình không thích nướng hai mặt á, thì mình sẽ nướng một mặt thôi, để mình chờ khoảng thêm 2 phút nữa để cái bánh của mình nó có một cái độ giòn. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ dỡ lên một chút xíu để cái phần bột nó chảy xuống bên dưới nè. Rồi mình sẽ úp cái bánh ngược trở lại, mình tiếp tục nướng thêm một lần nữa. Lát nữa cái bánh của mình nó tròn vo luôn, nhìn đẹp lắm luôn á. Mình dỡ lên một tí xíu, mình úp nó lại để cái phần bột nó không có tràn ra. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ dỡ những cái phần bánh này lên nè, và mình sẽ cho bột thêm vào. Việt Nguyễn làm cái thao tác nó không có được khéo. Nếu mà các bạn nữ á, mà làm cái bánh này là bánh sẽ đẹp hơn luôn á. Do Việt Nguyễn không có được khéo tay nhiều lắm, cho nên là cái bánh nó không có được đẹp. Cô chú anh chị em mình nhìn xem có đúng là như Việt Nguyễn nói không nha. Tiếp tục mình cũng sẽ cho một muỗng canh bột nữa, để cho vô từng cái. Mới nói xong chẳng sai tí nào, bột đổ vô văng tùm lum luôn. Đứng gần cái chảo bánh này, trời nó thơm cực kỳ luôn á. Sầu riêng nè, rồi thêm nước cốt dừa nữa. Công thức cho cái món bánh khoai lang sầu riêng nước cốt dừa, Việt Nguyễn sẽ để dưới cái phần mô tả. Anh chị mình vào tham khảo cái phần nguyên liệu thì mình sẽ làm được một cách rất là dễ dàng cho những chiếc bánh ngon để gia đình cùng thưởng thức. Cái khâu nướng bánh rất là quan trọng, nên anh chị em mình đừng có tua qua cái lúc mà Việt Nguyễn đang nướng bánh nha. Vì cái độ lửa nó quyết định cho cái món bánh của mình có ngon hay không. Nên là lúc nào mình cũng sẽ để lửa dưới trung bình là mình nướng bánh ngon nhất. Những cái rìa bánh á, mà bột nó tràn ra, mình lấy cái muỗng nè, mình hớt cho nó gọn, lát nữa cái bánh của mình nó tròn và nó đẹp hơn. Anh chị em mình tỉa tót lại cái bánh của mình cho nó gọn gàng. Lát cái bánh nó chín á,
nhìn nó hấp dẫn hơn. Chứ để không thôi xấu quắc luôn. Và tiếp tục mình cũng sẽ đậy lại thêm 5 phút nữa nha các bạn. Sau 5 phút bánh cũng đã chín rồi. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ mở nắp ra nè. Trời ơi, mở nắp ra nó thơm mùi sầu riêng cực kỳ luôn, quá trời là hấp dẫn. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ lấy bánh ra nha. Nhìn vàng luôn, đã ghê chưa? Cái bánh nó chín giữa lúc nào cũng chín trước hết đó, nên mình sẽ lấy trước ra. Mình cho nó ra một cái khay. Bánh này mình ăn nguội á, nó mới ngon. Lúc nào hai cái chính giữa của cái khuôn á, nó cũng vàng trước hết đó, nên là anh chị em mình phải lấy ra trước. Mình quên một cái, lát nữa cái bánh của mình nó cháy đen luôn á. Vàng tinh tươm luôn, hấp dẫn ghê chưa? Mình sẽ lấy những cái bánh ở bên ngoài khuôn á, mình cho vào chính giữa để nó được nhanh vàng hơn. Bây giờ bánh cũng vàng hết rồi, Việt Nguyễn sẽ lấy hết bánh ra luôn. Bánh khoai lang sầu riêng, nước cốt dừa, thơm lừng, béo ngậy luôn. Cô chú, anh chị em mình cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm để gia đình có những chiếc bánh ngon thưởng thức nha. Lấy bánh ra xong, tiếp tục mình sẽ nướng cho hết cái số còn lại. Cô chú, anh chị em mình thấy có thích món bánh này không nè? Bánh khoai lang sầu riêng, nước cốt dừa, Việt Nguyễn cũng đã nướng xong rồi. Bây giờ mời tất cả các bạn cùng dùng bánh nha. Để bây giờ mình sẽ bẻ bánh ra. Cô chú, anh chị em mình kiểm tra với Việt Nguyễn xem có độ bong xốp bên trong nó như thế nào luôn nha. Bên ngoài bánh á, thì nó có một cái độ giòn. Bên trong á, thì rất là mềm mại. Bánh không có bị khô, cũng không có bị nhão, rất là vừa ăn. Để Việt Nguyễn ăn trước nè, báo cáo tình hình luôn. Độ ngọt vừa phải và rất là thơm, béo nữa chứ, ngon cực kỳ. Video cách làm bánh khoai lang sầu riêng, nước cốt dừa Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Bây giờ xuống dưới lầu lấy thêm một cái bình trà lên nữa, ăn bánh uống trà, ngắm cái bà cà chừng nào bà chín. Cô chú, anh chị em mình mà thích mấy trái cà của Việt Nguyễn trồng á, bình luận bên dưới đi. Việt Nguyễn gửi ship đem tới luôn để dành nấu canh chua ăn luôn nha.